Xin chào các bạn. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ hướng dẫn các bạn tạo template task dùng để quản lý công việc. Bên cạnh đó, mình cũng giới thiệu một số công thức hữu ích để lọc thông tin, hiển thị deadline, vân vân. Dành cho các bạn lần đầu đến với channel Notion for Productivity, mình thường chia sẻ các hướng dẫn giúp bạn sử dụng Notion một cách hiệu quả nhất. Các bạn hãy nhớ nút theo dõi để tìm hiểu thêm nhé. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu xem overview template task của mình. Trên đầu trang mình có một callout để trích dẫn một câu nói mình rất tâm đắc của James Clear, tác giả cuốn sách Thói quen nguyên tử. Mình chỉ dịch ngắn gọn là làm việc hiệu quả nghĩa là duy trì tốc độ ổn định của vài công việc quan trọng, chứ không phải tốc độ tối đa của tất cả mọi thứ. Tiếp đến, mình có một toggle time blocking. Các bạn có thể phân chia thời gian cho deep work, shallow work, lịch học hay các hoạt động khác trong ngày. Tiếp theo là một bảng quick tasks, giống như một to-do list cơ bản. Mình thường cập nhật các công việc có thể hoàn thành trong thời gian ngắn và không liên quan đến project nào vào đây. Bên phải mình có các thanh thời gian progress bar. Và đây là phần quan trọng nhất trong template. Mình sẽ theo dõi và lên kế hoạch làm việc trong bảng này. Sau một thời gian sử dụng Notion thì mình thấy timeline là view tối ưu nhất để quản lý công việc, vì mình có thể kéo thả để di chuyển các task dễ dàng. Mình có 3 view chính để lên kế hoạch làm việc trong ngày, trong tuần và trong tháng. Đầu tiên là Today Focus, hiển thị các công việc cần làm trong hôm nay và ngày mai. Các bạn có thể thấy mình chia các công việc lớn, gọi là Parent Task, thành các công việc nhỏ hơn. Con số bên cạnh chỉ ra số lượng công việc nhỏ chưa hoàn thành. Để xem tất cả công việc trong nhóm lớn này, bạn chỉ cần click vào để mở trang. Sau đó, bạn có thể lên kế hoạch, thêm công việc, chọn thời gian thực hiện, vân vân. Trong This Week Focus thì mình có thể xem các công việc đã hoặc chưa hoàn thành trong tuần. This Month là một calendar để xem tổng quan các công việc và sự kiện quan trọng trong tháng. Tiếp theo là Show on Table, tất cả thông tin chi tiết hiện ra ở đây. Mình thường sử dụng bảng này khi cần thêm hoặc điều chỉnh công thức. Để tạo liên kết giữa Subtask và Parent Task Properties thì mình sẽ hướng dẫn trong phần sau nhé. Mình cũng liên kết Parent Task với Project Database để theo dõi tiến độ các dự án. Category mình dùng để phân loại các task mang tính công việc hay cá nhân. Mình dùng Task để phân loại tính chất công việc. Priority để phân loại các mức độ ưu tiên. Status là trạng thái công việc. Ngoài ra, cụm Done checkbox mình dùng để tick nhanh các subtask. Kế đến là Due Date, nghĩa là ngày thực hiện công việc. Progress Property cho mình biết phần trăm đã hoàn thành trong Parent Task. Rồi mình sử dụng công thức để tạo các thanh Progress Bar tương ứng. Mình cũng tạo một công thức hiện thông báo deadline. Một Recurring này mình dùng cho các công việc mang tính lặp lại. Và cuối cùng là một Relation liên kết với Personal Notes Database. Trong Archive View sẽ lọc các task mình đã hoàn thành. Bạn vừa rồi mình chỉ cho hiển thị các Parent Task, Subtask và Quick Task. Còn bảng bên dưới mình dành riêng để hiện các Meeting, Event và Recurring Tasks. Ngoài ra mình có Calendar View để xem tất cả sự kiện trong tháng. Phía bên dưới mình có bảng hiển thị các Parent Task Progress. Nó giúp mình nhanh chóng nắm bắt tiến độ và deadline của các nhóm công việc lớn. Và cuối cùng là một Linked View of Database to Template Goals để nhắc mình về các mục tiêu lớn trong tháng. Để tạo database này thì cũng mất khá nhiều thời gian đó. Các bạn có thể vào đường link trong description để lấy template nếu muốn. Nếu bạn muốn học thêm về Notion thì bây giờ cùng mình tạo template này nhé. Đầu tiên mình sẽ tạo một database inline và đặt tên là Tasks. Mình sẽ đổi tên property đầu tiên thành task luôn. Sau đó tạo một relation property. Đặt tên là parent task. Và chọn separate properties. Mình sẽ đặt tên relation property thứ hai là subtask. Bây giờ mình sẽ thử tạo một subtask và một parent task và thử link task 1 này với parent task 1.
Các bạn có thể thấy parent task 1 cũng liên kết ngược lại với task 1. Tiếp theo mình sẽ tạo category property dạng select. Mình sẽ thêm hai option là work và private. Các bạn có thể đổi màu nếu thích. Click duplicate để tạo task. Các bạn có thể tạo các options tùy thích. Tương tự mình sẽ tạo các property priority và status. Để tính tiến độ hoàn thành của parent task, các bạn tạo một rollup property. Chọn subtask cho relation. Chọn term property. Và calculate percentage. Để tạo thành progress bar, các bạn có thể copy công thức mà Bạn Thiện QC chia sẻ. Mình có để đường link trong phần description. Tiếp theo, tạo due date property để chọn ngày thực hiện. Nếu các bạn muốn hiện thứ thì có thể dùng công thức đơn giản sau. Format date, drop due date, mở ngoặc kép 4 chữ D đóng ngoặc kép. Để lọc các task trong tuần thì các bạn tạo công thức để kiểm tra due date có nằm trong tuần này hay không. Tương tự với công thức khi nãy, nhưng mình sẽ sửa DDDD thành W và check xem nó có trùng với tuần hiện tại không. Tiếp theo mình sẽ tạo công thức days left. Property này rất hữu ích để tính deadline cũng như đưa vào các filters. Siêu là công thức để làm tròn. Dùng hàm date between để tính thời gian giữa ngày cuối cùng của due date và ngày hôm nay. Do giờ mặc định trong Notion được tính từ lúc 12 giờ sáng, thay vì dùng days trong formula, các bạn nên chuyển sang hours và chia cho 24 để công thức tính chính xác hơn. Tiếp theo mình sẽ tạo recurring property dạng select cho các công việc mang tính lặp lại. Mình sẽ tạo các options như weekly, bi-weekly, monthly, vân vân. Sau đó tạo một formula recurring in days bằng hàm if. Công thức khá đơn giản. Nếu recurring là weekly thì mình muốn cho hiện số 7. Làm tương tự với các option khác. Bây giờ mình sẽ tính next due. Mình dùng hàm date add để cộng từ ngày due date với số ngày trong recurring in days. Mình sẽ chọn ngày mai thử xem công thức hoạt động như thế nào. This week checked.
days left là 1. Mình sẽ thử cho nó lặp lại hàng tuần. Ok, mình thấy công thức hoạt động khá ổn. Tiếp theo mình sẽ tạo công thức để hiện thông báo deadline. Cơ bản thì mình vẫn tiếp tục dùng hàm if. Mình chỉ muốn tạo deadline cho các parent task thôi, nên mình sử dụng thêm hàm and. Đầu tiên, nếu hai điều kiện là prop done được checked và task là parent task, thì hiển thị message là well done. Tiếp theo, nếu days left bằng 0 và task là parent task, thì hiện thông báo good today. Các bạn cũng có thể copy các symbol vào thông báo nếu thích. Mình sẽ copy đoạn này và chỉnh sửa để tạo các hàm if tiếp theo. Cho các trường hợp days left lớn hơn 4, mình sẽ cho hiện chữ coming soon. Mình sẽ test thử nhé. Ok, mình thấy công thức hoạt động khá ổn. Các bạn có thể thấy mình có thể tạo rất nhiều loại công việc trong database này. Để dễ dàng phân biệt các task này thì mình sẽ dùng hàm if để tạo một symbol properties dựa trên property task. Mỗi task sẽ có một symbol màu khác nhau. Mình sẽ test thử nhé. Để thu gọn độ rộng cột thì các bạn có thể sử dụng tips này. Chuyển property sang dạng checkbox, thu hẹp cột lại, sau đó chuyển về formula. Mình sẽ chuyển cột symbol này lên đầu tiên. Mình sẽ test thử nhé. Và symbol đã chuyển sang oval màu vàng. Vậy là chúng ta đã cùng nhau tạo xong database gốc cho task template với rất nhiều formula hữu ích. Trong video tiếp theo, mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng các filters và sorts để chúng ta có thể lên kế hoạch và quản lý công việc hiệu quả. Nếu các bạn thấy thông tin mình chia sẻ là bổ ích, hãy nhớ nút like và share nhé. Cảm ơn các bạn. Chúc các bạn một ngày làm việc hiệu quả. Hẹn gặp lại các bạn.